Nó xấu hơn. Bữa nay đỡ cho bữa trước ị như nước lã mà có dầu có siro nữa, đang trong phòng lạnh phải cho nó vô để theo dõi. Được chưa? Thấy chưa? Để rất là lâu nha. Để kích lị hay tao bón gì đó. Bệnh mà dẫn xiên muốn chôn lại thôi, ai dám cho mày chôn lỏng le mà cũng hên cái loại cát này nó tốt nha quý vị, hầu như nó bít hết trơn, nó không có để lại dính trong cát. Nhảm hút cực tốt là do loại cát Việt Nam này ta mix tới 3 loại vừa cát gỗ, cát đất sét với bentonite. Phân lỏng mà gặp ngay cái loại cát này mới trị được, chứ gặp mấy cái loại thấm hút không tốt là nãy giờ nó chôn vô chảy đầy phòng thôi. Mà như cát này không có chất tạo mùi nha, phù hợp với những người hay bị dị ứng hương thơm với mèo hay bị dị ứng mùi nào mùi kia đó. Phân gỗ tự nhiên lắp phân vô không thấy bay mùi nữa, tức là nó khóa mùi hơi bị kín. Bịch 9 lít 3,6 kg xài hơi bị lâu. Mua cây hóc phân mèo nhớ lựa loại bằng inox nha, chứ là bằng mũ nhựa nó yếu lắm. Cỏ này qua năm số tháng không phải thay cây inox luôn.